Chào mừng các anh chị đến với bài số 3 trong chương trình của nhóm dinh dưỡng sức sống mới. Bài số 3 hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu đó chính là dinh dưỡng tế bào. Và cụ thể thì chúng ta sẽ có câu hỏi đầu tiên là tế bào là gì? Thì câu trả lời chính là tế bào là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể của con người. Ví dụ như là mình xây nhà ấy, thì cái nguyên liệu nhỏ để cấu tạo nên cái ngôi nhà của chúng ta đấy chính là từng viên gạch, đúng không? Thì tế bào ở đây chính là đơn vị nhỏ nhất để cấu tạo nên cái cơ thể của chúng ta. Và mỗi một cơ thể là có từ 70 đến 100.000 tỷ, 70 đến 100.000 tỷ tế bào. Rất nhiều đúng không cả nhà? Đó. Thì đấy là định nghĩa về tế bào. Vậy thì câu hỏi tiếp theo là để cơ thể khỏe mạnh thì từng tế bào phải khỏe mạnh. Vậy thì để tế bào khỏe mạnh thì điều kiện là gì? Thì có hai điều kiện để tế bào khỏe mạnh. Số 1 là mình cần phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng cho tế bào. Những cái thứ mà cái tế bào của mình nó cần ấy, ví dụ như nước, đạm, vitamin, khoáng chất, chất béo tốt và chất bột đường. Đấy là những cái loại dinh dưỡng mà tế bào cần. Nhưng mà cái điều kiện tiếp theo là cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu nó phải tốt. Đây là hai điều kiện để cho tế bào khỏe mạnh. Một là phải đầy đủ về dinh dưỡng cho tế bào. Số 2 là cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu nó phải khỏe. Còn nếu như nó không khỏe thì có đưa được dinh dưỡng vào thì tế bào cũng sẽ không hấp thu được. Đó, đấy chính là cái điều kiện để tế bào khỏe mạnh. Và từng tế bào khỏe mạnh thì chắc chắn là cơ thể của chúng ta sẽ khỏe mạnh. Rồi, vậy thì cái quá trình hấp thu dinh dưỡng diễn ra ở đâu? Thì đây chính là cái sơ đồ. Đầu tiên là thức ăn mình sẽ được đưa vào miệng, đúng không ạ? Tại miệng thì nó diễn ra cái quá trình là nhai, tiết nước bọt, đúng không ạ? Thì thức ăn được chia nhỏ. Sau đấy thì nó xuống thực quản và từ thực quản thì thức ăn được xuống dạ dày. Tại dạ dày nó diễn ra một cái quá trình gọi là co bóp, axit dạ dày, rồi các cái loại mật, loại dịch từ gan, từ tụy đổ vào dạ dày, cùng với axit dạ dày và dạ dày tiến hành co bóp thì để tiêu hóa phân cắt thức ăn ra ở cái dạng nhỏ hơn thành axit amin. Và sau kết thúc cái quá trình tiêu hóa ở dạ dày thì cái thức ăn nó sẽ chia làm hai. Một là dạng hồ lỏng, tức là dạng bột bột trắng trắng giống như chúng ta mà hay đi mua ruột non của lợn ấy, lòng non ấy, thì mình nhìn thấy cái bột trắng trắng đấy chính là dạng hồ lỏng và chính xác đấy chính là dinh dưỡng. Sau khi được phân tách ở dạ dày thì cái dạng hồ lỏng ấy nó sẽ được đưa xuống ruột non. Còn đâu cái thêm một cái phần số 2 đấy chính là chất thải thì nó sẽ được đưa xuống ruột già và để ngày hôm sau là mình đổ rác, tức là mình đi vệ sinh. Đó. Còn đâu cái dinh dưỡng nó đưa vào ruột non thì tại cái ruột non nó diễn ra cái quá trình hấp thu cái dinh dưỡng đấy ở thành ruột non nó có những cái mạch máu thì dinh dưỡng được đưa vào những cái mạch máu đấy và bắt đầu được đi nuôi tế bào. Vậy thì nếu như mà cái quá trình hấp thu dinh dưỡng, tiêu hóa và nó diễn ra như thế này thì chúng ta hiểu rằng là dinh dưỡng được hấp thu tại ruột non. Nhà mình hình dung chưa ạ? Dinh dưỡng được hấp thu tại ruột non. 90% chất dinh dưỡng được hấp thu tại ruột non. Vậy thì tại ruột non nó có một cái hệ thống đó chính là vi nhung mao ruột non, hay còn gọi là lông ruột đấy. Thì trên màn hình đây chính là hình ảnh của ruột non này. Hình ngoài cùng bên trái chính là ruột non và cái bên trong cái ruột non đấy nó có rất nhiều những cái nếp gấp thành ruột. Và cái nếp gấp đấy thì nó có những cái lông mao. Đấy, chính là những cái lông nhỏ nhỏ như này này. Đó, thức ăn nó sẽ được đưa vào những cái khe này và nó được thẩm thấu vào trong cái thành của cái vi nhung màng ruột non đó và nó đưa xuống những cái mạch máu ở thành ruột non để đưa đi nuôi tế bào. Và hình bên phải ngoài cùng chính là hình phóng to của một cái vi nhung màng ruột non phóng to ra, thức ăn thẩm thấu qua cái thành này đi vào trong giữa và trong đó nó có hệ thống mạch máu, nó sẽ hấp thu cái dinh dưỡng đấy, nó sẽ vận chuyển cái dinh dưỡng đấy đến từng tế bào. Thì đấy chính là bên trong của cái ruột non. Vậy thì vi nhung màng ruột non, cái lông ruột đấy nó có vai trò gì? Số 1 là nó phân loại và đào thải độc tố, số 2 là nó hấp thu dinh dưỡng để nuôi tế bào. Vậy thì nếu như mà nó có hai cái vai trò này thì vi nhung mao ruột non có quan trọng không ạ? Cực kỳ quan trọng.
phân loại và đào thải độc tố. Cơ thể của mình ấy, hàng ngày mình phải tiếp nhận rất nhiều vi khuẩn, virus, rồi là độc tố, rồi gốc tự do, rất nhiều những cái thứ có nguy cơ đến sức khỏe. Nhưng mà cơ thể chúng ta có một cái hệ thống phòng thủ, hệ thống miễn dịch rất là nhiều lớp, đúng không ạ? Lớp ngoài cùng đấy chính là da này, rồi là các cái hốc, đúng không ạ? Hốc mắt, hốc mũi, rồi tai. Và tại những cái hốc đấy thì nó có hệ thống những cái lông và những cái ví dụ ở mắt thì có mí mắt để ngăn chặn những cái bụi hay là những cái, virus, vi khuẩn từ bên ngoài vào. Sau đấy thì vào miệng thì nó có cái hệ thống ở họng nữa. Rồi cuối cùng xuống dạ dày thì có axit dạ dày và đến ruột non thì nó có cái hệ thống vi nhung mao ruột non. Vậy là cái lớp, bảo vệ của cơ thể nó rất là nhiều lớp, nhiều tầng và nó là cái, lớp sâu trong cùng đấy chính là hệ thống, vi nhung mao ruột non. Đó, thế thì nếu như mà nó đã hỗ trợ đào thải độc tố này, xong lại còn hấp thu dinh dưỡng thì hai vai trò này cực kỳ quan trọng. Rất rất quan trọng. Nhà mình hình dung là nó giống như là cái, gọi là, máy soi ở an ninh ở sân bay ấy. Thì cái máy đấy nó sẽ đầu tiên là những cái hàng hóa hoặc là đồ dụng cụ đi qua nó sẽ phân loại, đúng không? Cái gì mà không có chất cấm, không có hàng vũ khí sắc nhọn thì nó cho đi qua, nhưng mà nó phát hiện ra những cái vật thể lạ hoặc là những cái, chất cấm hoặc vũ khí thì nó sẽ ngăn lại. Thì cái vai trò của cái hệ thống vi nhung mao này nó cũng y hệt như vậy, cho nên nó cực kỳ là quan trọng. Nếu mà khỏe mạnh, vi nhung mao khỏe mạnh thì hình của nó như thế này. Đó, hấp thu dinh dưỡng tốt và nhận biết độc tố cũng rất hiệu quả. Nhưng ngược lại thì vi nhung mao mà bị tổn thương như thế này này, cái hình này này, đây là hình ảnh vi nhung mao tổn thương này, thì dinh dưỡng cũng không hấp thu được. Cho nên là với những cái người mà có vấn đề về cân nặng, nhẹ cân như gầy ấy, mà có cái hệ vi nhung mao tổn thương này này, thì gần như họ ăn bao nhiêu cũng không tăng được cân, vì không hấp thu được. Rồi là những người mà bị, thừa cân đấy, thì cái hệ thống vi nhung mao nó tổn thương này thì nó không ngăn chặn được độc tố, dầu mỡ, đường, chất phụ gia, cơ thể nhiễm độc và tăng cân mất kiểm soát. Đó, vậy thì cái hệ thống vi nhung mao này rất rất là quan trọng. Khỏe mạnh nó cũng có một phần rất nhiều đóng góp, rất nhiều vai trò của hệ thống này. Và bệnh tật cũng đi vào từ cái hệ thống vi nhung mao ruột non bị tổn thương này. Đó, vậy thì những cái yếu tố nào khiến cho cái hệ thống vi nhung mao tổn thương? Rất rất nhiều luôn nhá. Rồi là đầu tiên là những cái đồ ăn thức uống, chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa, tức là những cái loại mà cung cấp chất béo xấu. Ví dụ những cái món chiên, xào, rán, nướng, đồ ăn nhanh hoặc là những cái đồ mà chiên đi chiên lại ấy, thì đó chính là những cái thức ăn mà khi mà mình ăn vào nó sẽ làm tiêu diệt cái hệ thống vi nhung mao ruột non. Đường tinh, tinh bột, muối tinh, chất phụ gia, chất bảo quản, cái này thì, hiện nay rất nhiều. Căng thẳng stress là một trong những cái nguyên nhân khiến cho cái hệ thống vi nhung mao này nó bị tổn thương rất nhiều. Đó, và đấy là lý do mà người ta có cái câu là hệ tiêu hóa chính là bộ não thứ hai. Bộ não thứ hai, đó, làm mà nó có cái sự liên hệ rất mật thiết giữa trung ương thần kinh và cái, hệ tiêu hóa. Căng thẳng stress cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho vi nhung mao ruột non bị tổn thương. Ô nhiễm môi trường, khí thải độc hại, khói thuốc, cái này thì không thể tránh được, đúng không? Mình chỉ không uống thuốc sâu thôi chứ còn đâu những cái thực phẩm mà mình ăn hiện nay ấy, thì cái dư lượng thuốc trừ sâu còn rất nhiều. Rồi là thuốc kháng sinh, thuốc chữa bệnh cũng chính là một trong những cái thứ mà khiến cho cái hệ thống vi nhung mao bị tổn thương dữ dội. Rồi đặc biệt là những cái đồ uống có cồn, ví dụ như là rượu bia, nước ngọt có ga. Đấy là những cái đồ uống mà nó khiến cho vi nhung mao ruột non của mình bị tổn thương. Vậy thì những cái yếu tố làm hại cái hệ vi nhung mao này nhiều không ạ? Rất nhiều luôn và hầu như ai cũng có hết. Có nghĩa là cái hệ thống vi nhung mao ruột non của ai cũng bị tổn thương, nhưng tuy nhiên ở mức độ nặng nhẹ khác nhau. Nhẹ thì không có biểu hiện gì, nhưng mà nếu nặng thì nó sẽ có biểu hiện thành bệnh lý. Đó, và những đối tượng về tăng cân cũng sẽ rất là khó khăn trong cái việc là kiểm soát. Thế thì đây chính là những cái yếu tố làm tắc nghẽn và tổn thương hệ vi nhung mao nhé cả nhà. Không ai tránh khỏi, nhưng mà chúng ta cũng hiểu điều này để chúng ta có được cái sự hạn chế tối đa. Và khi đến với chương trình này ấy, thì, chúng ta sẽ được làm sạch và phục hồi lại hệ vi nhung mao. Từ cái vi nhung mao mà nó bị tổn thương như vậy ấy, thì muốn phục hồi nó thì phải làm sạch, đúng không ạ? Làm sạch
Sau đấy thì khi mà cái vi nhung nó được làm sạch rồi ấy, thì nó sẽ hấp thu tối đa chất dinh dưỡng và bảo vệ cơ thể khỏi độc tố, các chất gây hại, đúng không ạ? Nó lại làm tốt hai cái vai trò của nó. Thế thì khi mình làm sạch ấy, thì cái vi nhung mao mới nó được mọc trở lại. Và cái tuổi đời của một cái tế bào vi nhung mao nó chỉ có 7 ngày thôi. Cho nên là chúng ta ờ, có chương trình làm sạch 10 ngày ấy, thì cái vi nhung mao nó sẽ được mọc trở lại. Mọc trở lại thì nó lại làm tốt hai vai trò thôi, đào thải độc tố, nhận biết đào thải độc tố và hấp thu dinh dưỡng, và tái tạo lại các tế bào khỏe mạnh. Và trong cái chương trình này mình sẽ được sử dụng những cái bữa ăn dinh dưỡng để cho hỗ trợ cho cái việc là tái tạo lại những cái tế bào mới để cho nó khỏe mạnh. Và cái việc mà làm sạch phục hồi hệ vi nhung mao ở đây ấy, thì trong chương trình này nó thông qua đầu tiên đấy là mình sử dụng một cái đồ uống là lô hội thảo mộc cô đặc và trà thảo mộc cô đặc, cũng như là cái bữa ăn dinh dưỡng F1. Đây là những cái thực phẩm được gọi là dinh dưỡng tế bào. Đó, nó sẽ giúp cho làm sạch và đào thải độc tố. Số 2 là mình được hướng dẫn uống nước lọc đúng đủ đều, bài 2 đúng không? Công thức 3D. Số 3 là mình lựa chọn những cái thực phẩm tốt, là mình ăn đồ luộc hấp, mình ăn thịt gà trắng, mình ăn rau thơm. Đồ luộc hấp thì nó cũng sẽ hạn chế được rất nhiều độc tố. Thịt gà trắng là cái loại thịt nó rất là nạc và nó không có nhiều những cái chất béo xấu. Đó, thì nó sẽ hạn chế độc tố này. Rồi rau thì mình ăn rau thơm, thì rau thơm là một trong những cái loại rau mà sâu nó không ăn, cho nên là nó rất là ít thuốc sâu. Và đấy chính là cái lý do mà nó là một trong những loại rau sạch. Hạn chế đưa những thực phẩm gây tổn thương hệ vi nhung mao, ví dụ đồ chiên, đồ xào rán, rượu bia, nước ngọt, thuốc lá, thuốc kháng sinh. Và đặc biệt là thay đổi lối sống tích cực, ngủ sớm và có vận động. Thì đây chính là những cái cách để khôi phục lại cái hệ thống vi nhung mao bị tổn thương mà chương trình này gợi ý, đúng không ạ? Tiếp theo là trong cái chương trình này chúng ta có một cái bữa ăn gọi là bữa ăn dinh dưỡng F1, nó được gọi là dinh dưỡng tế bào. Vì sao lại như vậy? Bởi vì đây là cái bữa ăn hỗ trợ hấp thu nhanh và hấp thu tối đa. Bình thường nếu như mình ăn những thực phẩm thông thường, cái quá trình tiêu hóa giống như là cái lúc ban đầu ấy, cái quá trình tiêu hóa ấy, nó sẽ phải diễn ra 1,5 tiếng hoặc 2 tiếng. Thì cơ thể tế bào nó bắt đầu nó mới đón được dinh dưỡng. Nhưng mà cái bữa ăn này nó đã là dinh dưỡng sẵn rồi. Cho nên là mình ăn vào một cái là tế bào của mình gần như nó hấp thu được ngay lập tức. Nó không phải trải qua quá nhiều cái công đoạn tiêu hóa nữa. Số 2 là nó là cái dinh dưỡng dễ hấp thu, cho nên mặc dù có thể đường tiêu hóa của mình, hệ vi nhung mao nó có thể bị tổn thương nhiều, nhưng mà cái khả năng hấp thu của nó sẽ vẫn được rất nhiều luôn đấy, gần như là tối đa. Còn đâu những cái thực phẩm thô thông thường ấy, mà nếu như mình bị tổn thương hệ tiêu hóa thì gần như là không hấp thu được đâu ạ. Nó sẽ đào thải, nó sẽ bị đẩy ra ngoài hết, dinh dưỡng cũng không hấp thu được. Và cái bữa ăn này ấy, nó được gọi là dinh dưỡng tế bào bởi vì nó hỗ trợ đào thải độc tố. Nó hỗ trợ đào thải độc tố bởi vì những cái thực phẩm này nó có cái chiết xuất từ thực vật, mà thực vật thì nó có cái khả năng chống oxy hóa rất là cao, cho nên là nó sẽ hỗ trợ làm sạch cơ thể, đào thải độc tố. Vậy thì đây chính là một cái bữa ăn để giúp cho tế bào khỏe mạnh, đúng không ạ? Thứ nhất là nó vừa cung cấp dinh dưỡng, vừa hỗ trợ tiêu hóa, vừa hỗ trợ đào thải độc tố, cung cấp đúng những thứ cơ thể cần. Đặc biệt nó lại là cái bữa ăn có calo thấp để giúp cho mình dễ kiểm soát cân nặng. Đó, thì trong cái chương trình này nó có hai cái bữa ăn dinh dưỡng, đó là bữa sáng và bữa 4 giờ chiều. Đó. Rồi, thế thì bài số 3 này chúng ta sẽ cần nhớ này. Thứ nhất là tránh những yếu tố mà tế bào không cần làm tổn thương hệ vi nhung mao. Đó, ví dụ như là những cái đồ ăn nhanh, đồ ăn chiên xào rán nướng, rồi là thuốc kháng sinh, rồi là những cái đồ uống có ga có cồn, là những cái đồ mà vừa nãy chúng ta vừa mới nói đấy. Tránh những cái yếu tố đấy để nó làm tổn thương cái hệ vi nhung mao này. Số 2 là khắc phục tái tạo hệ vi nhung mao tươi tốt để hấp thu chất dinh dưỡng. Khắc phục thì bằng cách là mình sẽ phải làm sạch bên trong, đúng không? Mình uống nhiều nước để làm sạch này, mình sử dụng những cái sản phẩm hỗ trợ đào thải tốt hơn. Ví dụ như là trong chương trình này thì nhà mình được sử dụng trà thảo mộc hoặc là lô hội thảo mộc cô đặc. Đây là hai đồ uống chống oxy hóa rất mạnh để giúp cho cơ thể được làm sạch. Và công nghệ dinh dưỡng tế bào giúp hấp thu nhanh chóng các vi chất dinh dưỡng và là giải pháp cho người kém hấp thu. Cho nên những người nào mà đường tiêu hóa có vấn đề hoặc là những người gầy mà mãi không tăng được cân ấy,
Thì khi mà mình trải nghiệm chương trình này ấy, thì cơ thể của mình nó được làm sạch, hệ vi nhung mao nó được làm sạch, nó được khôi phục rất là mạnh mẽ. Cho nên là đấy là lý do mà những người khó tăng cân ấy, hoặc là những người mà bị thừa cân ấy, tăng cân mất kiểm soát ấy, thì cần phải xử lý cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu, chính là những cái khôi phục lại cái hệ thống vi nhung mao ruột non để cho nó nhận biết và đào thải độc tố, cũng như là hấp thu dinh dưỡng một cách tối ưu. Đó, thì đây là những cái điều cần nhớ của cái bài số 3, chính là bài dinh dưỡng tế bào. Đây là một cái bài rất là quan trọng. Nếu như mình biết cách làm sạch, khôi phục lại cái hệ thống vi nhung mao này thì cơ thể của mình nó sẽ rất là khỏe mạnh, cũng như kiểm soát cân nặng, tăng cân, giảm cân rất là dễ. Đó, thì đây chính là nội dung của bài số 3. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.